Nếu như người Việt có nước mắm, người Nhật có miso, người Hàn có kim chi thì người châu Âu lại có mùi khói. Từ lát thịt trong bữa sáng, miếng cá hồi Na Uy hun khói, ly whisky Scotland đến phô mai nướng, tất cả đều có mùi khói. Và điều này thì có giống với ẩm thực Tây Bắc của Việt Nam hay không? Cái kiểu ẩm thực này nghe có vẻ rất là cầu kỳ, nhưng thật ra gốc rễ của nó lại bắt đầu từ một nhu cầu rất bản năng. Làm sao để đồ ăn không bị thối? Ngày nay, châu Âu tất nhiên là hiện đại, sạch sẽ, nhà nào mà chẳng có tủ lạnh từ lâu lắm rồi. Nhưng nếu quay về cách đây hàng nghìn năm, khi mà chưa có điện, chưa có tủ lạnh, chưa có tủ đông, vấn đề lớn nhất của con người châu Âu chính là làm sao để giữ được thịt cá qua mùa đông. Châu Âu có khí hậu ôn đới, nhiều nơi thậm chí còn lạnh buốt quanh năm, mùa đông kéo dài, tuyết phủ dày, cây cối trụi lá, thú rừng thì hiếm hoi, cá thì đóng băng ở dưới dòng sông. Muốn sống sót, người ta phải tích trữ thực phẩm từ mùa hè, mùa thu, mà thịt tươi thì chỉ cần để một chốc một lát là bốc mùi ngay. Thế là con người đã phải tìm ra một cách tự nhiên, đem thịt treo trên lửa. Khói từ củi cháy không chỉ làm khô bề mặt thịt mà còn chứa những hợp chất tự nhiên có tác dụng chống vi khuẩn, chống nấm mốc và diệt trùng. Kết quả là thật bất ngờ, thịt giữ được lâu hơn lại có mùi hương rất là đặc trưng. Thế là một phát minh vì sinh tồn hoặc thậm chí là vô tình đã trở thành nền tảng văn hóa ẩm thực của cả châu Âu. Vậy là ban đầu, hun khói chỉ là cách để bảo quản, nhưng dần dần người châu Âu mới nhận ra rằng mùi khói chính là cái mùi gỗ cháy, cái mùi ngai ngái, cái mùi cay nhẹ, cái mùi ám vào thịt, nó lại ngon đến lạ kỳ. Khi ăn, thịt có vị mặn, ngọt, thơm, thêm một chút khô dai. Và thế là họ nghiện mùi đó từ lúc nào không hay. Đặc biệt ở các vùng Bắc Âu như là Na Uy, Phần Lan, Thụy Điển, Iceland, người ta sống sát biển nên ngoài thịt họ còn hun khói cả cá nữa. Cá hồi, cá trích, cá tuyết tất cả đều được treo lên, đốt củi thông hoặc sồi cho khói quấn quanh. Nhờ thế họ có thể để dành cá suốt một mùa đông dài mà vẫn ăn được. Ở vùng Đức, Ba Lan, Nga hay là Hungary, người dân lại hun xúc xích, thịt lợn và thịt bò. Họ kết hợp khói với muối, tỏi, hạt tiêu. Thế là hàng trăm loại xúc xích nổi tiếng đã ra đời. Ở vùng của Anh, của Scotland, của Cộng hòa Ireland, khí hậu ẩm đúng là xứ sở sương mù nên việc sấy khô rất khó. Người ta mới nghĩ ra cách vừa hun khói, vừa phơi gió lạnh. Cách này được dùng cho cá hồi, cho thịt nguội, cho phô mai. Những món ăn sáng ở nước Anh thường là những món ăn đều từ truyền thống hun khói mà ra. Ở châu Á, mùi khói thường bị coi là mùi ám bếp, nhưng ở châu Âu nó được coi là hương vị của quý tộc, bởi vì không phải ai cũng có bếp có chứa nhiều củi và càng không phải ai cũng biết hun khói như thế nào để ngon. Hun ít thì không thơm mà hun nhiều thì đắng. Thế nên các gia đình châu Âu xưa coi phòng hun khói là tài sản quý không khác gì chuồng ngựa. Đừng đùa, chuồng ngựa ngày xưa cực kỳ quý bởi vì nhà có điều kiện thì mới nuôi được ngựa. Từ thế kỷ 17, khi thương mại phát triển, các đầu bếp quý tộc bắt đầu dùng khói để tạo hương vị riêng. Không chỉ thịt mà cả phô mai, bơ, muối, rượu cũng được xông khói. Một số loại phô mai như là Scamoza của Ý hay là phô mai một số của Đức, của Anh cũng có hương khói nhẹ, ăn kèm bánh mì đen, rượu vang đỏ, đúng kiểu châu Âu cổ điển. Ở Scotland, khói còn được dùng để ủ mạch nha làm whisky. Nếu ai từng uống whisky Scotland hoặc là từng hình dung ra giống như mình mà cảm thấy mùi khói cay nồng, ngai ngái như là mùi củi cháy, đất ẩm hay là tro than, thì đó chính là hương vị của than bùn. Cái vị đặc trưng ấy không phải là ngẫu nhiên mà là kết quả của một truyền thống có từ hàng trăm năm ở vùng đất lạnh lẽo ẩm ướt của Scotland. Tại đây, người dân không có nhiều gỗ để đốt nhưng lại có rất nhiều than bùn, một loại đất mùn hình thành từ xác thực vật phân hủy nửa chừng qua hàng nghìn năm trong đầm lầy. Khi khô, than bùn cháy âm ỉ, tỏa ra khói dày đặc trưng và mùi hương cực kỳ đặc trưng, vừa ngọt vừa nồng, lại có chút hăng hắc mùi rêu, mùi đất và muối biển. Từ xa xưa, khi người Scotland chưa có điện hay máy sấy, họ phải hong khô lúa mạch bằng chính khói từ than bùn. Quá trình này diễn ra trong lò gọi là kiln. Khói từ than bùn bốc lên, len vào từng hạt mạch, khiến tinh bột trong mạch hấp thụ mùi hương đó. Kết quả là khi đem ủ, lên men và chưng cất, rượu whisky thu được có hương khói rất rõ, cay cay, ngọt hậu và có chiều sâu mà dân sành rượu rất khoái. Nói cách khác, khói đã trở thành một phần trong vị giác của người châu Âu. Cần phải nói thêm rằng người châu Âu ngày xưa không chỉ hun khói mà còn kết hợp khói với muối. Muối làm rút nước và diệt khuẩn, khói tạo hương thơm và tạo lớp bảo vệ. Hai thứ này đi cùng nhau, tạo ra hàng trăm món ăn kinh điển. Nào là bacon, tức là thịt ba chỉ, muối và xông khói.
nào là giam bông muối và sông khói, nào là các món ăn khác, và đặc biệt là cá hồi hun khói. Cứ thế, qua hàng trăm năm, kỹ thuật kết hợp giữa muối và khói đã trở thành nền tảng của ẩm thực châu Âu. Cái mùi mà ta ngửi thấy trong xúc xích Đức hay là thịt hun khói của Mỹ chính là di sản sống của tổ tiên họ thời chưa có tủ lạnh mà có bếp và có khói. Cái hay là khi tủ lạnh ra đời thì người châu Âu không bỏ những món ăn hun khói. Ngược lại, họ lại coi nó trở thành biểu tượng của văn hóa truyền thống. Người Đức vẫn giữ lò hun khói bằng gỗ sồi. Người Scotland vẫn đốt than bùn để ủ whisky. Người Pháp vẫn ủ phô mai ở trong những hầm khói. Thậm chí nhiều nhà hàng cao cấp còn cố gắng để tạo ra hương vị khói giả bằng gỗ tuyết tùng hoặc hương liệu thiên nhiên để khơi gợi cảm xúc hoài niệm cho thực khách. Khói từ một thứ để sinh tồn đã trở thành nghệ thuật của vị giác. Nếu nhìn xa hơn, ta thấy người châu Âu có mối liên hệ đặc biệt với ngọn lửa. Trong khí hậu lạnh, lửa không chỉ dùng để nấu ăn mà còn để sưởi, để thắp sáng, để bảo vệ, để quây quần. Từ ngàn xưa, con người phương Tây đã sống quanh bếp lửa, ăn thịt nướng, nghe củi nổ tanh tách. Mùi khói đã len vào tóc, vào áo, vào đồ ăn và dần trở thành một mùi của văn hóa, một mùi của ký ức, một mùi của lịch sử. Bước sang thời kỳ công nghiệp, dù lửa không còn quá quan trọng, nhưng người ta vẫn muốn giữ mùi khói ấy như một sợi dây kết nối giữa quá khứ và hiện tại. Ngày nay, mùi khói không còn là một cách để bảo quản, mà là một mỹ vị cao cấp. Các nhà hàng Michelin ở Pháp, Ý, Tây Ban Nha vẫn dùng kỹ thuật hun khói hiện đại bằng máy tạo khói, gỗ hương liệu để tạo ra hương cho thịt, cá, thậm chí là cả cocktail. Một ly rượu được phủ làn khói mỏng tang khi nâng lên, mùi hương thoảng qua, đó là nghệ thuật cảm xúc. Còn ở Mỹ, nướng hun khói chậm trong nhiều giờ được tôn lên thành một thể loại ẩm thực được rất nhiều người quan tâm. Càng lâu càng khói càng ngon, vì khói không chỉ làm chín mà còn kể lại câu chuyện của ngọn lửa. Khi thịt hoặc cá gặp khói, những phân tử phenol và carbonin đã bám vào bề mặt tạo ra mùi khói. Đó là lý giải của khoa học. Ngày nay, mùi khói không còn riêng của châu Âu nữa. Thậm chí ở Nhật, họ còn sáng tạo ra một món gọi là katsuobushi, cá ngừ hun khói, phơi khô, bào mỏng, một dạng đồ khói kiểu Á Đông, chịu ảnh hưởng từ châu Âu thế kỷ 19. Như vậy, khói dù ở Á hay Âu, cuối cùng vẫn là một cách chung của con người, cách chung của sự sinh tồn và cách chung của rất nhiều ký ức. Ở vùng núi phía Bắc Việt Nam, nhất là ở vùng Tây Bắc, câu chuyện gần như tương tự. Người Thái, người Mông, người Dao, người Tày sống ở những vùng lạnh, ẩm lại xa chợ, nên không thể nào ngày nào cũng có thịt tươi để mà chén. Họ cũng nghĩ ra cách treo thịt, cá, trâu, bò, lợn lên các bếp để khói từ bếp lửa ngày ngày từ từ hun lên. Nhiệt vừa phải, khói đều, cộng thêm gió núi khô lạnh giúp miếng thịt se lại, chín dần từ bên ngoài, ngả màu nâu sậm và dậy mùi khói quyện mỡ. Cách làm này tạo ra đặc sản như là thịt trâu gác bếp, thịt lợn hun khói hay là cá suối khô. Những cái món vừa thơm vừa dai, vừa đậm hương khói núi rừng. Điểm giống thú vị nhất là đều coi khói là một phần quan trọng. Ở châu Âu, người ta chọn loại gỗ kỹ lưỡng, còn ở Việt Nam thì người miền núi thường dùng khói củi từ tre, từ ngô khô. Nói tóm lại là có cái gì đốt thì cái mùi khói nó lên như vậy. Khói bếp nhà sàn lúc nào cũng lẫn hương mỡ cháy, mùi ngô, mùi lá rừng, tạo ra một hương rất quê hương. Sự khác biệt chính nằm ở mức độ công nghiệp hóa. Ở châu Âu, việc hun khói dần được chuẩn hóa trong xưởng, có lò chuyên dụng kiểm soát nhiệt độ, thời gian và loại gỗ, tạo ra sản phẩm đồng đều. Trong khi đó, ở miền núi Việt Nam, gác bếp là tự nhiên, mỗi nhà có mùi riêng, tùy loại củi, tùy độ khói và tùy theo thời gian treo. Có khi cũng chẳng quan trọng lắm bởi vì đói thì phải lấy xuống mà ăn. Chính điều đó khiến món thịt gác bếp của người Mông ở Sapa sẽ khác với thịt gác bếp của người Thái ở Lai Châu. Mỗi nơi là một phiên bản khói của riêng mình. Tóm lại, dù cách nhau cả nghìn cây số, miếng thịt hun khói phương Tây và miếng thịt gác bếp ở Việt Nam đều là sản phẩm của cùng một bản năng sinh tồn và sáng tạo. Một bên là hương vị của rừng thông châu Âu, bên kia là hương khói của núi rừng Tây Bắc. Nhưng cả hai đều chứng minh rằng con người ở đâu cũng biết cách biến cái khổ thành cái ngon, chỉ khác nhau ở loại củi họ đốt và câu chuyện họ kể xung quanh bếp lửa mà thôi. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.